Ok mọi người, thì hôm nay mình sẽ quay một cái góc quay mới. Thì mình đang mở máy lạnh nên nó sẽ khá là ồn một tí xíu, nên mọi người thông cảm nha. Ở đây thì chúng ta đang có cái mẫu loa là con Aura Studio 3. Thì hôm nay mình sẽ làm gì các bạn? Mình sẽ làm gì? Thì tất nhiên chúng ta sẽ làm cái gì với con này đúng không? Chúng ta sẽ khui con này ra. Rồi, thì cái việc mà unbox mở hộp quá bình thường là cái Studio 3 của chúng ta. Bây giờ mình sẽ khui ra. Mình sẽ khui ra luôn. Thì mình cũng mình cũng nói nữa là cái con này mình sẽ để ở shop để mình cho khách test, và cũng như là cho các bạn tới các bạn nghe thử xem là con này sẽ như thế nào, âm thanh như thế nào. Rồi, thì phía mặt trước và mặt bên hông thì mọi người có thể thấy là chúng ta sẽ có một cái jack nguồn và một cái jack 3.5, và phía bên đây thì hoàn toàn clear hết. Đó, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu khui cái con này ra xem như thế nào nha. Cái lạnh nó hơi ổn xíu, mọi người thông cảm, mình nghèo không có tiền mua cái lạnh xịn. Ok, để cao cao xíu. Bây giờ mình sẽ mở 4 cái chân này ra. Mình không tin là nó dễ khui vậy luôn á. Không có đâu bạn ơi. Mở ở đây rồi, tục mình mở ở đây thôi, không nghĩ là dễ khui gì đâu. Dưới đây này các bạn có thể thấy là nó sẽ có một cái cổng là cổng Type-C. Thì cái cổng micro USB. Thì cái cổng này sẽ giúp cho các bạn update firmware khi mà cái loa này nó bị lỗi, hoặc là hãng nó muốn kiểm tra cái gì đó thì nó sẽ đưa vào cái đó, nó sẽ kiểm tra. Hồi nãy giờ mình đã khui ra cái loa Aura Studio 3. Thì mọi người có thể thấy là trên đây, phía bên đây là phía phần main chính của cái loa, thì nó sẽ điều khiển hết tất cả các hoạt động của loa, Bluetooth, xử lý âm thanh hay là jack 3.5 hay gì đó, bla bla bla. Và cái củ loa này rất là nặng luôn nha. So với cái đời 2 thì nó đã có thay đổi khá là nhiều. Và tiếp tục nữa là cái main, thì cái phần tản nhiệt của nó cũng to hơn hồi xưa. Về phần nguồn thì hồi xưa thì chúng ta phải có cái nguồn adapter phía bên ngoài, thì bây giờ nó đã tích hợp vào bên trong, nó nằm gọn vô bên trong luôn như thế này, nên là cái kích thước của loa nó cũng sẽ to hơn một tí xíu nha, một tí xíu thôi, cũng không quá nhiều, khoảng 10% so với đời trước. Và vì lý do là cái phần nguồn nó bo hết phía sau này, nên là cái củ loa nó được xếp theo hình như thế này. Thì mình nghĩ là nếu mà xếp theo kiểu như thế này thì cũng không hẳn là loa này sẽ là 360 đâu nha cả nhà. Loa này nếu mà xếp theo kiểu này thì mình thấy, mình cứ tính đi từ tâm ngay chỗ này các bạn sẽ ra, thì tức có nghĩa là mọi người có thể chơi trong phòng được, những cái không gian mình có thể đặt góc tường được, nó không bị dội âm quá nhiều. Thì các bạn thấy nè, nếu mà tính theo vậy thì nó sẽ lệch mỗi bên là khoảng đâu đó 20 độ thôi. 20 độ là khoảng 200 độ, chứ không hẳn là 180 độ hay là 360 độ hoàn toàn. Ngày xưa á, thì nó để ở từ phía bên này đi qua tới bên đây, từ phía bên đây đi qua tới bên đây, chừa một khúc như thế này. Còn bây giờ nó sẽ sát lại tí xíu để chừa cho cái phần cái nguồn ở phía dưới. Rồi, và cái củ loa của nó là củ loa 2 tầng, mình thấy giống con boombox đó nha cả nhà. Thì cái này để bữa nào mình rảnh thì mình sẽ tháo ra mình coi thử. Cũng vậy thôi, còn mạch thì nó cũng y như đời trước, nguồn như thế này đó.
mình sẽ để qua một bên. Tiếp theo là cái lồng, thì hồi nãy mình đã khui cho mọi người xem rồi, cái lồng của nó như thế này nha. Thì cái phần dưới đế của nó hồi xưa á, là cái đế nó sẽ nằm phía bên trong luôn, thì mọi người tháo cái đế ra và tháo cái lồng ở trên ra. Còn bây giờ á, là cái này riêng, còn cái này riêng nè, cái đó riêng. Rồi, hai cái xong. Tiếp theo chúng ta sẽ quay lại với cái phần này. Thì phần này thì đây mình sẽ cho mọi người xem. Đó. Ở phía dưới này chúng ta sẽ có là một cái khiển trung tâm, một cái main khiển trung tâm này ở đây, hết toàn bộ cho khu vực này. Thì ngày xưa Aura 2 á, có khá là nhiều con bị lỡ về vấn đề này. Còn đề 3 thì mình cũng chưa biết, mà mình không có khui ra tiếp tục, tại vì khui ra cũng vậy thôi à. Đó. Con này của shop làm demo, các bạn hãy coi chiêm ngưỡng nó. Và ở đây chúng ta sẽ có một cái led chúng ta sẽ chạy. Còn bạn nào mà chuyên về độ led thì các bạn có thể độ lên được, đảm bảo luôn độ được. Các bạn có thể gắn chỗ này nè, gắn chỗ này nè, gắn chỗ này nè, khá là đẹp đó nha. Đó. Thì hôm nay mình đã quay lại toàn bộ video clip mình khui cái Aura Studio 3 này cho mọi người xem, coi là con này nó như thế nào, bên trong nội thất của nó như thế nào. Thì nó cũng chỉ là một cái giống con đề 2 thôi, có phần củ loa nó sẽ thay đổi một tí xíu. Đó, củ loa thay đổi một tí xíu, nguồn nghiết gì nọ. Củ loa này rất là nặng luôn nha, gồng tay lên luôn đó. Ok, mình sẽ kết thúc video tại đây nhé.